Xin chào gia đình, hôm nay lại đi kiểm tra vào buổi trưa những chiếc xe phủ Ceramic. Thì hiện tại là buổi trưa thì xung quanh là chỉ có một mình Khanh thôi. Xin phép là được không đeo khẩu trang đi buổi trong cái xưởng nó hơi bị nóng và rất cái mồ hôi nó ra nó dính với khẩu trang rất là khó thở. Thì bây giờ Khanh sẽ chia sẻ công việc kiểm tra hàng ngày một chiếc xe phủ Ceramic nó như thế nào. Dành cho tất cả quý anh chị đang theo dõi kênh. Thì gia đình mình mua xe tại chỗ Khanh, có hỏi về chương trình mua xe thì vui lòng gọi điện số hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan, cũng giống như các thủ tục mua vay của gia đình mình. Và nếu gia đình mình đang theo dõi kênh, những cái video của Khanh chia sẻ hữu ích, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nha. Rồi, trước mặt gia đình mình đây là hai chiếc xe đang đưa vào phủ Ceramic. Thì Khanh xin phép chia sẻ lại là công việc phủ Ceramic của một chiếc xe. Thì đầu tiên là bên Khanh sẽ đem chiếc xe vào và kiểm tra bề mặt sơn. Đối với các xe cũ, còn xe mới thì bên Khanh sẽ làm vệ sinh bề mặt sơn lại. Tại vì xe mới thì bề mặt sơn nó còn rất là bóng. Kiểm tra lại, và sau khi kiểm tra xong thì bên Khanh sẽ đánh bát bề mặt lại để cho cái bề mặt nó được phẳng hơn. Là khi mà mình phủ Ceramic lên thì nó sẽ giúp cho bề mặt bám tốt hơn và có độ gọi là độ trong suốt, độ sâu nó tốt hơn, độ bóng nó tốt hơn. Phủ Ceramic thì nó sẽ có tác dụng là hạn chế xước. Khanh dùng từ rất là rõ là hạn chế xước chứ không phải là chống xước nha. Không có cái gì gọi là chống xước được hết. Xước nếu mà có xước gọi là mình bị bề mặt lực tác động vào thì không có cái gì chống được hết, trừ khi cái đó là thép thôi. Rồi, đối với bề mặt sơn thì nó hạn chế xước ở những cái khăn. Gia đình mình sử dụng khăn lau á, thì gia đình mình lưu ý giùm Khanh là một chiếc xe không có phủ Ceramic á, thì cái phần khăn lau mình phải sử dụng khăn vải mềm, vải cô tông. Hoặc là tốt nhất là gia đình mình rất là đơn giản, gia đình mình đi vào siêu thị á, mình mua những cái khăn gọi là khăn tắm trẻ em á, khăn tắm em bé sơ sinh á, thì những cái khăn đó nó rất là mềm, mình lau xe rất là ok. Hoặc là nếu mà nhà mình mà có bé, mình sử dụng khăn rồi cái khăn nó nhìn nó cũ á, thì mình xách ra mình lau xe nó tuyệt vời luôn á. Thì những cái khăn đó nó sẽ mềm và nó không bị xước bề mặt sơn. Thì cái khăn của mình á, nếu mà nó bị khô cứng á, thì gia đình mình lưu ý là xài nó sẽ bị xước bề mặt sơn. Nhất là cái màu đen là cái chiếc xe kế bên, chiếc xe kế bên đó là màu đen. Thì cái màu đen là cái màu cực kỳ khó chịu và nhìn vào cỡ nào cũng thấy lông mèo hết. Còn các màu khác thì đỡ hơn. Còn phủ Ceramic này sẽ giúp cho bề mặt nó bóng nhiều hơn, nhìn nó có độ sâu hơn, và giúp cho cái hạn chế xước, tức là bề mặt của nó rắn hơn rất là nhiều. Giống như cái điện thoại của các bạn, bây giờ điện thoại nó sử dụng bằng cái gọi là công nghệ mà kính cường lực á, thì cường lực 5, cường lực 6 nó sẽ giúp cho bề mặt của điện thoại, bề mặt cái màn hình nó sẽ tốt hơn, nó không bị xước. Bây giờ mình sẽ đi một vòng kiểm tra. Cái xe đã phủ Ceramic rồi á, thì nhìn nó bóng, rất là bóng. Và khi mà mình sờ cái tay vào nè, nó rất là mịn. Đây, nó trơn tuột nó mịn giống như là một cái mình gờ vào lụa vậy. Đây là xe màu trắng phiên bản dầu cao cấp phủ Ceramic. Kế bên là cái xe màu đen. Đây, cái xe màu đen thì khi mà phủ vào rồi á, thì cái độ bóng của nó là sâu hơn, đẹp hơn rất là nhiều so với cái xe màu trắng. Ở xe màu trắng thì bản thân là nếu mà nhìn vào thì sẽ không thấy độ sâu lắm, nhưng riêng màu đen á, gia đình mình thấy không, nó bóng lộn nè. Đó, thấy cái phần mà cái nền mà nó in lên luôn. Đây là cái phần nhựa đen này là gọi là nhựa đen nhám. Thì bắt buộc khi mà phủ Ceramic á, là mình phải che lại hết, nếu không nó sẽ bị bệt trắng. Đây là nguyên bản đó nè. Đây, nhựa đen nhám nha. Nếu mà mình không che lại thì nó là bị bệt, và khi mà nó bị bệt mà trắng á, thì rất là khó xử lý. Tại vì phần nhựa nó là nhựa đen và nhựa đen nhám nữa, rất là khó xử lý. Đây.
Đây là phiên bản đặc biệt nha. Nó không có camera 360 độ. Đây là phiên bản đặc biệt. Và khi mà phủ ceramic á, thì cái tác dụng của nó sẽ phụ thuộc vào người dùng. Người dùng có nghĩa là gia đình mình sử dụng nước nó không bị phèn thì nó sẽ rất là bền, rất là lâu. Còn nếu mà gia đình mình sử dụng mà nước nó bị phèn á, thì nó sẽ ăn mòn bề mặt ceramic nhanh hơn. Và gia đình mình sử dụng đã phủ ceramic rồi thì Khanh có một lời khuyên là không nên rửa bằng xà bông. Tại vì khi mà mình phủ ceramic vào, cái bề mặt nó rất là trơn và rất là mịn, thì mình có xịt nước áp lực vào thì tự động cái cát và cái bụi nó sẽ tuột xuống, và mình chỉ cần lấy dải mình lau qua là nó sẽ rất là sạch. Còn mình sử dụng thêm cái xà bông thì nó sẽ làm cho cái bề mặt nó tẩy, thì khi mà nó tẩy đi thì cái ceramic lâu ngày nó sẽ mòn đi và mình sẽ bảo dưỡng nó nhanh hơn. Thì ceramic á, nếu mà bình thường gia đình mình 1 năm mình sẽ bảo dưỡng lại một lần nó sẽ tốt hơn. Còn nếu mà mình sử dụng những chất tẩy hoặc là khu vực của mình nó bị phèn á, thì khoảng 6 tháng là mình phải phủ lại. Đây. Chiếc xe phiên bản đặc biệt và phiên bản cao cấp nhìn vào rất là khó phân biệt, đúng không ạ? Mình chỉ nhìn vào là hệ thống camera 360 độ của xe thôi. Khi phủ ceramic xong thì bên Khanh phải để khoảng 3 tiếng đồng hồ đến 4 tiếng đồng hồ để cho bề mặt nó khô hẳn hoàn toàn và ráo hẳn hoàn toàn và rắn cứng lại. Đây là một ceramic, nó là một cái chất lỏng mà khi mà để ra ngoài sau khi phủ xong thì nó sẽ rắn lại và trong suốt. Đây. Thành ra có một số anh chị có thắc mắc là khi phủ xong rồi thì đòi lấy về, nhưng mà bên Khanh không có giao được, tại do là mình phải đợi cho bề mặt nó khô đi. Đây, rất là đẹp, đây nè, rất là mịn, bóng lưỡng. Đây, mượt, rờ vào rất là mượt. Đây Khanh thử đổ lại miếng nước nè. Nó trôi tuột đi, nó không có dính cái giọt nước lại trên bề mặt. Đây, gia đình mình nhìn nè, cái giọt nước nó chạy ra, không để lại vệt luôn. Khi mà mình đi trời mưa á, là cái xe của mình bị bụi mà nó bám trên bề mặt, mình đi trời mưa là tự động là cái phần mưa nó sẽ làm bong cái bụi lên, và mình chạy cái gió nó lùa cái nước nó chạy xuống hết, rất là sạch. Phủ ceramic là đi trời mưa rất là thích, là nó sạch xe luôn, cái gia đình mình không cần phải gọi là rửa xe. Đây là công việc kiểm tra một chiếc xe phủ ceramic có hoàn hảo hay không, rồi phủ nó có được đồng đều hay không. Công việc buổi trưa của Khanh. Nếu gia đình mình đang theo dõi kênh, đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những cập nhật mới nhất của bên Khanh. Và hỏi về chương trình mua xe thì liên hệ số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan. Xin chào và xin hẹn gặp lại.